bằng LD máy hệ điều hành Android ảo trên máy vi tính. Như các bạn đã biết, khi mà rec ở trên LD thì nó giả lập gần như là một cái máy máy Android bình thường đó, dùng ngôn ngữ ADB để lập trình trên nó nha. Ngôn ngữ ADB là ngôn ngữ cơ bản để can thiệp vào hệ điều hành Android để có thể làm một số cái thao tác cơ bản thôi các bạn. Rồi đầu tiên là các bạn sẽ vô cái trang player play LD play player đấy. Vô đây rồi các bạn tiến hành ấn nút down này xuống cho mình nha. Sau khi ấn down xong, khi bạn cài xong nó sẽ hiện hai cái trình duyệt như hai cái icon như thế này, thì các bạn click vô cái multi LD multi, ở đây nó sẽ hiện ra cái danh sách như này. Mình sẽ tạo cái LD mới, ấn dưới này new. Trong lúc nó tạo cái LD thì mình sẽ hướng dẫn các bạn coi cái kênh YouTube cách để coi bài học như thế nào là dễ nhất. Các bạn vô phần playlist nè, danh sách phát nè, ở trong đây các bạn muốn coi là code red Facebook Novery nè, hoặc là những cái gì nó sẽ nằm ở trong cái danh sách này hết. Các bạn mở ra đây bạn coi cho nó dễ. Còn các bạn khi mà bạn coi ở cái mục video này thì chủ yếu là coi những video mới nhất thôi đó. Còn muốn coi mà kiểu là học học á, thì mình nên coi theo cái danh sách nó có sẵn hết rồi nha. Ví dụ ở đây là danh sách code tool nuôi Facebook, là nó có một cái list ở dưới đây đó, từ bài 1 tới bài bao nhiêu đó nó sẽ hiện ở đây. Cái mình nó chạy xong nó tự nhảy qua bài khác cho mình luôn, được chưa? Ok, bây giờ mình sẽ quay lại tiếp tục. Sau khi nó tạo được LD rồi thì mình sẽ setup cho nó. Các bạn vô đây chỉnh cho mình là 320, 480 và 120. Cái này các bạn muốn chỉnh sao cũng được, nhưng mà đây là cái cấu hình nhẹ nhất cho cái đó, cho cái LD. Mình chọn đây là 4 core, RAM 4 GB luôn cũng được. Nhấn save. Rồi mình muốn tạo ra một cái LD giống như thế này nữa thì làm cách nào? Các bạn new, chọn cái này, trong cái chọn cái LD mà muốn sao chép, rồi nó sẽ copy ra thêm một cái nữa, đó là được hai cái và cấu hình y chang luôn, nó có sẵn luôn rồi, mình không cần phải cấu hình lại nữa. Rồi ngoài ra trong đây nó còn có cái mục property này, mình có thể chỉnh được cái số email của nó, hoặc là cái điện thoại hiệu gì, LG đi đó, LG. Mình thay đổi nó để thằng Facebook nó không phát hiện ra mình là robot nha. Rồi mình vô Visual, ở đây mình xài Visual 2019 thì nó chạy trên hệ điều hành Win 10 khá là ok nha. Các bạn chạy Win 7 thì các bạn để ý nên xài cái thằng nào nó phù hợp với mình. Chọn New Project, chọn Windows Form, Windows Form, rồi ấn Next. Rồi các bạn đặt tên ở đây, còn đây là cái đường dẫn để lưu cái file code đó. Rồi ở đây mình sẽ chọn Network 4.5 để có thể chạy được trên Win 7 luôn nha. Ở đây mình có tạo rồi cho nên mình không tạo nữa, mình chỉ open thôi đó. Các bạn tạo được các bạn ấn như đó, đây mình sẽ open. Ok, mình sẽ có một đoạn code mẫu. Rồi mình sẽ tạo ra một cái nút trước. Các bạn vô bottom này, vô text box chọn bottom, kéo thả, cầm này kéo ra, nó sẽ tạo ra cái nút, được chưa? Đó, nút bottom 2, bottom 3 luôn rồi kìa, kéo nhanh quá. Rồi xóa đi. Rồi mình thay đổi cái tên của nó, đây red Novery, chưa? Rồi double click vô, đấy, xóa này đi. Code ban đầu nó sẽ không có những cái này. Rồi mình sẽ hướng dẫn lại. Ok, rồi video tới đây là kết thúc. Rồi các bạn hãy có gì hãy comment ở phía dưới, bình luận ở phía dưới giúp mình nhé. Và hãy đừng quên ấn nút like cho từng video và hãy subscribe kênh của mình để có thể coi được những đoạn video mới nhất về code và hướng dẫn viết code và viết những phần mềm tool. Rồi xin chào các bạn, hẹn gặp lại các bạn.